có một loại nước mắm thuần khiết, sinh ra để làm nên sự khác biệt, gói trọn tinh hoa của biển cả, đánh thức hương vị đậm đà thượng hạng, đẳng cấp, sang trọng, là món quà tình thân ý nghĩa để luôn nhắc ta nhớ về cội nguồn. Nước mắm Hoàng gia, tinh hoa đất Việt. Nước mắm Hoàng gia hiện nay đã có mặt tại tất cả các tiểu bang trên toàn quốc Úc Châu với 3 kích cỡ khác nhau, bao gồm 250ml, 500ml và 750ml. Tại Sydney, nước mắm Hoàng gia đang được phân phối bởi công ty Sydney Tissue và bán lẻ tại các siêu thị và nhà hàng. Mọi chi tiết xin liên lạc số phone 0478 807 907. Nguyên Khang xin kính chào quý khán thính giả của Viet TV Australia và chào mừng quý vị đến với chương trình Cà phê thứ Bảy. Và chương trình hôm nay chúng ta rất là hân hạnh được đón tiếp cũng như là Khang có dịp trò chuyện với lại cô Michelle Rowland, là Bộ trưởng về truyền thông của chính phủ Úc. Và như quý vị đã biết là trong hơn tháng vừa qua thì Khang có thực hiện một loạt chương trình về an ninh mạng với tiến sĩ Đinh Nho Bình. Và an ninh mạng cũng là vấn đề mà rất nhiều người Úc của chúng ta, đặc biệt là người Việt của chúng ta tại Úc đang rất là quan tâm, và bởi vì rất nhiều thông tin của chúng ta bị rò rỉ, và điều này nó cũng nó không có làm cho chúng ta cảm thấy an toàn hơn khi mà chúng ta giao dịch qua mạng. Thì hôm nay Khang sẽ trao đổi những vấn đề này với cô Bộ trưởng Michelle Rowland, và Khang sẽ trò chuyện với cô, là cô nói tiếng Anh thì Khang sẽ dịch lại cho quý vị. Good afternoon, Minister Michelle Rowland. How are you? I'm great, thank you. Thanks for having me on. Thank you, and it's my great honor to have you in our TV channel, Viet TV Australia. I know that you're very busy. Let's start with your job. I know that you work as a member for Greenway, a federal member for Greenway, as well as the Minister for Communications. Let's start with the federal member for Greenway. So where the Greenway electorate? Greenway is located in northwest Sydney. Currently it goes through Blacktown right up to new growth areas around Riverstone and Schofields and the ponds. It's quite a big and a new area. It's also a very multicultural area. And like a lot of Western Sydney, I think it suffers from a lot of challenges that come with infrastructure, not only including roads, but also basic services like making sure that schools and hospitals are adequately provisioned. So that's a constant challenge, I think, for our outer suburbs. And one of the main challenges too that goes into my portfolio is when you get these new estates cropping up, where one week it could be paddocks and the next week there's houses. So there's thousands of people moving in. It's a real challenge for things like mobile services as well, because the more people you have, the more congested local networks become. So that's a real challenge, and that's one in my portfolio I'm really focused on, because let's face it, mobile connectivity, it isn't just nice to have. Everyone uses it all the time. There's actually very few people I know who rely on a landline at home anymore. And it's so important for young people, for students, and for people who are operating businesses as well. I think, like a lot of Western Sydney and our outer suburbs, there really are those growth challenges that come with it. But people move to this area because they really want a certain quality of life. And I see it as part of my role as a local member, but also as a member of the government, to do everything I can to deliver for that. Thank you for that. Let me translate into Vietnamese. Khang, câu hỏi đầu tiên của Khang đó là Khang biết là cô rất là bận, bởi vì cô phải thực hiện cùng lúc hai công việc. Công việc đầu tiên đó là cô là gọi là một cái dân biểu liên bang cho khu vực Greenway. Thì Khang có hỏi cô là Greenway là khu vực nào, thì cô nói là Greenway là khu vực mà phía tây bắc của Sydney, là bao gồm là khu Blacktown và các khu vực lân cận dài tới Riverstone. Thì cô cũng nói là đây là khu vực mới và có rất là nhiều người chuyển đến sinh sống, và một trong những khu vực mà phát triển nhất của Sydney. Thì do là khu vực phát triển nhất của Sydney cho nên là những cái áp lực về cơ sở hạ tầng, về đường xá cũng như về giao thông, cũng như là về các cái cơ sở công cộng như là trường học, bệnh viện, hay là các khu vui chơi giải trí thì nó càng lúc nó càng quá tải hơn.
Thì cái công việc của cô đó chính là cô làm sao để cho đấu tranh những cái quyền lợi cho cư dân ở đây và để cho các cái cơ sở hạ tầng này nó trở nên tốt hơn và đáp ứng được cái nhu cầu gia tăng dân số bùng nổ trong những năm gần đây. Thì một trong những cái vấn đề quan tâm của cô nữa đó là cái thế hệ trẻ và đặc biệt là doanh nghiệp khu vực này. Cô vẫn muốn có một cái sự hỗ trợ nhất định để khu vực này các bạn trẻ, đặc biệt là các doanh nghiệp trẻ, các bạn trẻ, những người đang làm ăn sinh sống ở đây có được một cái cơ hội thuận lợi hơn, và đây cũng là một trong những cái chương trình rất là lớn của cô. Thank you for sharing with us. Let's talk about the job as a minister for communications. So what you're doing then? It's a very diverse portfolio. The communications portfolio covers everything from the government business enterprises like NBN Co, so the rollout of the NBN, Australia Post, so postal services come within my remit, internet regulation, online safety, telecommunications regulation, even classifications, so the rules around classifying content, they come within my portfolio. Broadcasting and media, so radio, the ABC, the SBS, all of these fall within my responsibility. And within that too, I have a number of regulators. The ACMA, the Australian Communications and Media Authority, is the primary communications regulator. But I also have the eSafety Commission, the Classification Board. So there are a number of very broad entities that I'm responsible for. It's a very big portfolio, and I think communications touches all of us in some way in our everyday life. I can see that. You must be very tired. Oh, look, it's very stimulating. But it's also an area that's always developing, and social media and regulation of social media has been rightly very topical over the last couple of months and even years. And I think that's an important conversation to have with the Australian public, and also to demonstrate the government is very alive to changing circumstances. And also the need for law and regulation to keep pace with harms as well. Wow. Okay. Em có hỏi cô là cái công việc thứ hai đó là công việc cô là Bộ trưởng về truyền thông, thì công việc chính của cô là gì? Thì cô nói là công việc này rất là đa dạng và rất nhiều công việc mà cô buộc phải làm hàng ngày. Đầu tiên đó là cô giám sát các cái hoạt động của các công ty về viễn thông, trong đó các công ty viễn thông như là Optus hay Telstra đấy. Rồi cái công việc thứ hai nữa là cái giám sát các hoạt động về bưu chính, trong đó có Australia Post. Sau đó nữa là các cái hoạt động của các cái công ty hoạt động trên mạng, cũng như là vấn đề mà an ninh mạng là vấn đề mà đặc biệt, vấn đề mọi người rất quan tâm. Trong đó chính phủ có giới thiệu một cái chương trình gọi là e-Safety Commissioner. Thì chút nữa đây Khang sẽ trao đổi với cô thêm về cái hoạt động này. Cái tiếp theo nữa đó, một trong những công việc của cô nữa đó là thực hiện giám sát các cái vấn đề mà gọi là phân loại các cái sản phẩm truyền thông để cho phù hợp với từng đứa tuổi, mà chúng ta hay gọi là classification, đó là chúng ta phân loại. Bởi vì khi chúng ta mà xem một chương trình bất kỳ chương trình gì mà chiếu trên TV hay là chiếu trên phương tiện truyền thông á, thì bắt buộc là chúng ta phải chia ra cái sản phẩm này, cái chương trình này nó phù hợp với lứa tuổi nào, bởi vì có những chương trình thì không phù hợp với trẻ em. Thì đây cũng là một trong những cái vấn đề rất là lớn mà nó nằm trong cái sự quản lý hay là giám sát của cô. Ngoài ra rồi cô cũng còn giám sát các hoạt động của các cái phương tiện truyền thông như là ABC hay là SBS. Có là cô nói rất nhanh thôi, nhưng mà Khang biết là trong một thời gian ngắn thì không có thể tóm tắt được hết công việc của cô, nhưng mà Khang biết chắc chắn đây là một công việc rất là nóng và rất là thời sự, bởi vì nó liên quan đến cuộc sống hàng ngày chúng ta, đặc biệt là khi chúng ta thực hiện nhiều hơn các giao dịch online. Thì đây cũng là cái vấn đề mà Khang sẽ trao đổi với cô. Thank you for sharing. Let's talk about the e-Safety Commissioner that you just mentioned. So what is this about? Can the Minister, Mr. Rowland, talk to the audience? Sure. Well, the e-Safety Regulator is an independent regulatory agency which administers the Online Safety Act. And this legislation and the role of e-safety is really quite unique in the world. In fact, there's probably no jurisdiction that has the kind of legislative framework and regulatory structure that we have. And the role of e-safety is to protect people, to make sure that there are complaints mechanism
for people who may be experiencing online abuse, Oh, yeah. and particularly children. Cyberbullying, we know, is a great problem. It can lead to great mental distress. But I think the role of e-safety has played a really important function. People probably don't understand and probably don't appreciate how important it is to be able to contact e-safety. May I just say esafety.gov.au is where you need to go to make a complaint. And by and large, when people are experiencing online abuse, they really just want one thing. They want the material to come down off the internet. So the legislation gives e-safety the power to conduct investigations and to take down that material. But e-safety also has a really important role in terms of regulating the industry, setting out certain rules around the conduct of the digital platforms, and it also has a really important education function, so making people aware that services are available. And again, one of the key challenges is making sure that people actually know that e-safety is there. So again, I just stress esafety.gov.au. There's a wealth of resources available in multiple languages as well, and I strongly encourage people to avail themselves of that site. Thank you. Thì Khang có hỏi cô về cái e-safety commissioner là cái gì, và cô có nó chia sẻ đây là một cái chương trình của chính phủ cũng như một cái cơ quan độc lập của chính phủ phụ trách rồi các vấn đề về an ninh cũng như là an toàn trên mạng. Thì cái trang web của chính phủ tên là ecommissioner.gov.au. Thì quý vị khi vào đây chúng ta xem thì chúng ta sẽ có rất nhiều thông tin ở đây, bởi vì chúng ta cũng biết là hiện nay gần như là ai cũng có thể tương tác trên mạng, ai cũng có thể tạo nên sản phẩm trên mạng để mà chúng ta có thể là có cái nhu cầu trao đổi hay là chia sẻ thông tin, hay là cũng có rất nhiều doanh nghiệp họ bán hàng trên mạng. Có nghĩa là cái không gian mạng là cái không gian mở cho tất cả mọi người, cho tất cả doanh nghiệp. Tuy nhiên thì cái vấn đề thực hiện nó như thế nào cho đúng và cho an toàn thì đây là vấn đề đặc biệt quan trọng, mà nó liên quan đến an ninh của mọi chúng ta, nó liên quan đến vấn đề an toàn của chúng ta, và thậm chí nó liên quan đến vấn đề sức khỏe của chúng ta nữa. Là bởi vì chúng ta đã chứng kiến rất nhiều tình huống, đó là các cái bạn trẻ, thậm chí các cái trẻ em á, thứ nhất là bị lộ những hình ảnh nhạy cảm trên mạng, và cũng có rất nhiều bạn trẻ nó sử dụng cái thông tin để mà gọi là làm nhục lẫn nhau, hay là gọi là đe dọa nhau, hay là làm tổn thương nhau trên mạng. Thì những cái điều này những điều không nên, nhưng mà không nên ở mức độ nào, hay là dừng lại ở đâu, hay là mọi người có biết cái điểm dừng là đâu không, thì chắc chắn là chúng ta sẽ còn rất nhiều điều để bàn. Thì những cái thông tin mà chúng ta vừa đề cập, hay là những cái vấn đề chúng ta lo lắng đó sẽ được trình bày cũng như sẽ được giải thích rõ hơn trên cái trang web của chính phủ là esafetycommissioner.gov.au, là trang web của chính phủ. Trong này sẽ có rất nhiều thông tin hướng dẫn cho quý vị làm sao để chúng ta trở nên an toàn hơn khi tương tác trên không gian mạng. Khang cũng kêu gọi mọi người, đặc biệt là khán giả của Viet TV Australia, chúng ta nên vào trang web này để xem. Và Khang thấy một cái chức năng rất là hay của trang web này, đó là chúng ta có thể gọi là báo cáo, hay là chúng ta có thể gọi là report các cái abuse, là các cái vấn đề mà xúc phạm nhau qua mạng. Thì cái vấn đề này Khang tin chắc là trong cộng đồng người Việt cũng đã có từng diễn ra rồi. Tuy nhiên thì một cái việc thông thường là chúng ta biết thì chúng ta cũng không biết là phải làm thế nào, cũng không biết là báo cáo từ đâu, không biết là báo cho ai. Thì đây là cái nơi mà chúng ta có thể ghi nhận những thông tin mà chúng ta có thể muốn hay là có cái nhu cầu để mà chúng ta chia sẻ, hoặc là report những cái điều mà chúng ta cảm thấy là chúng ta không có an toàn khi chúng ta tham gia tương tác vào an ninh mạng. Thank you for that. And if you say that a person can report abuse or online abuse that they get from other people, so for those people, should they report to the police or should they report online through the website? No, that's a very good question. I would strongly recommend going to esafety.gov.au. Yep. eSafety has arrangements in place with most of the state police services as well. So they work very closely together, and they have protocols in place with the platforms to have this content removed. So I would strongly recommend going to eSafety in the first instance, because they have investigators who are specifically trained in this. And I know many of your viewers may have family or friends or themselves who've experienced that kind of abuse.
I readily refer people I know to that site, and I'm very pleased to say that in every case, people have found that eSafety have treated them with a lot of dignity and really taken seriously their complaints. Again, this is a real world-leading regulator. So the police obviously have a really important role to play, but in the first instance, this is the reason why eSafety was set up. Thank you. Khang có hỏi cô đó một cái câu hỏi rất là, mà cái này là xuất phát từ cá nhân Khang nữa, có nhu cầu của cá nhân Khang nữa, là nếu như chúng ta có nhận được những cái điều mà chúng ta không chấp nhận được, như là xúc phạm hay là đe dọa hay là cái gì đó chúng ta không có cảm thấy an toàn trong cái môi trường mạng, thì chúng ta nên làm gì? Chúng ta nên báo cáo cho cảnh sát hay là lên trang web này để mà báo cáo trên đây? Thì cái lời khuyên của cô là chúng ta nên vào trang web này esafetycommissioner.gov.au để mà chúng ta tường thuật lại hay là chúng ta báo cáo lại cái sự việc đã diễn ra, là bởi vì cái trang web này sẽ có chức năng là sẽ làm việc tiếp nhận những thông tin và sẽ hợp tác với các cái cơ quan điều tra cũng như là với cảnh sát Úc để mà vào cuộc, và chắc chắn là sẽ có tiến hành những cái bước tiếp theo nó phù hợp để làm sao đảm bảo cho mọi chúng ta an toàn hơn. Và chúng ta cũng rất là tự hào, đây là cái nỗ lực của chính phủ Úc làm cho mỗi công dân Úc trở nên an toàn hơn, và chúng ta cũng là một trong những quốc gia, rất ít quốc gia mà giới thiệu cái chương trình này cho cái người dân của quốc gia đó. Và chúng ta cũng may mắn là chúng ta sống ở quốc gia mà chính phủ luôn quan tâm đến lợi ích của người dân. Và Khang tin chắc là đây là một cái trang web rất là thiết thực, và Khang kêu gọi mọi người, nếu như chúng ta có tương tác trên môi trường mạng thì chúng ta nên tìm hiểu thêm về cái eSafety Commissioner. Thank you. Is there anything else that you'd like to introduce or to talk about to the audience about what have you done? Like, I remember like the student support initiative? Yes, certainly. Well, we know that how important connectivity is for all Australians, and in particular for young people during COVID, when we had the lockdowns in Western Sydney, there was a real discrepancy between children who had access to the internet at home and their ability to do remote learning, and people who just didn't have the internet at home for any reason. So having looked at this when we were, before we came to government, we decided we wanted a scheme in place that said every school student should be able to access the internet outside of school hours, because learning doesn't stop when they leave the classroom these days. So we have initiated what's called the School Student Broadband Initiative. And what this means is that any family with school-aged children at home, they can get the internet free to their premises. And we've been running this for just over a year, and there's around 15,000 families who've benefited from this. And there's a number of reasons why people mightn't have the internet at home. It could be cost, it could be difficult family circumstances. Some families have complicated arrangements, or it just mightn't be important to that family. But I've heard firsthand from families who've been able to take advantage of this initiative, and a lot of them have said, particularly at times when we know people are doing it tough, inflation is not moderating downwards as fast as we would like, but this has made a real difference to their lives, and it means that not only do the children benefit, the whole family benefits from free internet. So very pleased that this program is getting good uptake. We want to get the message out there further, so if anyone's interested, they can just search up School Student Broadband Initiative and see if they're eligible. Thank you. It means a lot to Australian, I would say to the average Australian people. Yes. Thank you. Khang có hỏi cô nữa là một trong những cái cô có thể kể ra những cái thành tựu hay là những cái công việc mà cô rất là tự hào trong thời gian mà làm Bộ trưởng về truyền thông hay không? Thì cô có chia sẻ là một trong những cái công việc của cô mà cô rất là tâm đắc đó là cô đã cùng với chính phủ để tạo ra một cái chương trình hỗ trợ tên là School Student Broadband Initiative. Là chương trình này là chương trình hỗ trợ cho các cái học sinh nghèo cũng như các gia đình các bạn này có được cái internet miễn phí. Và đây là có thể đối với chúng ta thì internet nó rất là dễ dàng rồi, tuy nhiên Khang tin chắc là có rất nhiều gia đình, đặc biệt là có rất nhiều trẻ em
mà gia đình không có internet á, thì ảnh hưởng đến việc học. Đặc biệt là trong cái Covid-19 á, chúng ta cũng biết là gần như là mỗi người không có được đi làm việc, không có giao tiếp với nhau, thì chúng ta gần như là cái kênh mà chúng ta giao tiếp duy nhất á, đó là qua mạng. Thì nếu như mà có cái được hỗ trợ mà mỗi gia đình có được cái internet á, thì chắc chắn là các bạn, kể cả những gia đình khó khăn, cũng có thể có được một cái sự tiếp cận và có thể là thực hiện những cái công việc hàng ngày cũng như là việc học hành được đảm bảo hơn. Thì Khanh tin chắc là đây là cái chương trình rất là mang tính nhân văn của chính phủ, cũng như là cái chương trình mà hỗ trợ thiết thực cho người dân Úc, đặc biệt là các gia đình nghèo. Thì cô cũng có cho một cái thông tin rất là vui, đó là chương trình này từ lúc mà mở ra thì đã có khoảng 15.000 gia đình đã được nhận cái sự hỗ trợ, và gần như là tất cả gia đình mà có trẻ em ở Úc, nếu chúng ta không có điều kiện kết nối internet thì chính phủ sẽ hỗ trợ, và tất cả những cái internet và tất cả những chi phí mà liên quan đến vấn đề kết nối internet này thì sẽ được hoàn toàn miễn phí. Thank you. Let's talk about the 3G rollout. Yes. Yeah. Yes. We know that the telco is operating their telephone mobile network, so maybe the 3G will be no longer existing. So can you talk more about this? Sure. Well, the 3G switchover is happening with Telstra and Optus in a couple of months. They're scheduled to shut down their 3G networks. Vodafone did theirs earlier in the year. But the government supports this switchover to 4G and 5G because it's a better use of radio communication spectrum, and it delivers a better quality service for consumers, better data speeds, better overall reliability and experience. But it does need to be done in a safe way. And we know that there are thousands of handsets that are out there in the community that operate perfectly fine on a 4G network, but they need the 3G network to make calls to 000, the emergency service number. So we've been very concerned about this as a government. Yes. Telstra has delayed its switchover to try and make sure they contact these customers and they can identify these handsets. Yes. A lot of them are older handsets. Then they're often held by people who may not be upgrading their phones as much. So I would encourage people to check with their provider to make sure their handset is compatible. There's also a large proportion of handsets that aren't compatible because they've come in from overseas separately. So we're concerned about those. But the main thing here is we don't want people realising they can't call 000 for emergency services when they need it. It's very important for us to be working with the industry, which we've been doing, to make sure we identify these handsets that people understand if they need to upgrade them. It's pleasing to see that industry is working away on this, and there's around 200,000 handsets or so that are still out there right around Australia. But the numbers have come down. They've come down from about 740,000 earlier in the year. But still, that number is very high. That's a lot of people who may have handsets who are impacted. So I encourage everyone, contact your service provider to find out whether or not their your handset is compatible, because we don't want them finding out when it's too late, when they need to call 000. Yes. And will the government support those people to have their new handset compatible with the 4G or 3G? Well, this is the responsibility of the carriers. This is the mobile network operators, because this is their spectrum that they're utilising. But we're very much working with the industry to identify these consumers. And the telcos are doing some of their own incentives to get people to identify them and come forward. It's pleasing to see, for example, Telstra has said now that they will open up replacing some of these handsets to particular cohorts of people who mightn't be able to afford it. So that's really pleasing to see. But there's a lot more work to do before the switchover is scheduled. So we really want to get the message out there for people to check their handsets. Một trong những thông tin rất quan trọng nữa mà Bộ trưởng Michelle Rowland cũng muốn gửi đến quý khán thính giả của Viet TV Australia nói riêng, cũng như là người dân Úc nói chung, đó là cái chương trình mà đổi máy, các cái máy điện thoại mà cái thế hệ cũ mà sử dụng cái mạng
3G là mạng 3G đó, thì chúng ta nên kiểm tra với lại các cái nhà cung cấp dịch vụ, đó là các công ty như là Telstra, như là Optus, như là Vodafone. Chúng ta nên kiểm tra, là bởi vì hiện nay sắp tới đó, cái chương trình sắp tới đó, các công ty này họ sẽ không có gọi là không có duy trì cái mạng 3G nữa, mà nếu điện thoại của chúng ta mà xài 3G á, thì chúng ta sẽ không thực hiện được các cuộc gọi. Mà đặc biệt nguy hiểm hơn là nếu chúng ta có thực hiện các cuộc gọi mà liên quan đến những tình huống khẩn cấp, như là gọi cho cảnh sát, hay là gọi cho cấp cứu, hay là gọi 000 á, thì chắc chắn là chúng ta không thực hiện được, và điều này nó có thể ảnh hưởng đến an toàn của chúng ta, và nguy hiểm hơn là có thể ảnh hưởng đến tính mạng của chúng ta trong những cái tình huống khẩn cấp. Cho nên là Bộ trưởng Michel và làm việc với chính phủ và cũng kêu gọi người dân Úc là chúng ta kiểm tra với cái nhà cung cấp dịch vụ điện thoại của chúng ta, xem là cái điện thoại của chúng ta, đặc biệt là quý vị mà xài điện thoại cũ á, chúng ta nên kiểm tra lại xem cái điện thoại của chúng ta có compatible, là có thích ứng với lại cái mạng mới là 4G hay là 5G hay không. Thì điều này Khang cũng giúp cô Bộ trưởng Michelle Rowland cũng thông báo đến quý khán thính giả của Viet TV Australia là quý vị nên kiểm tra điện thoại của mình bằng cách là đến các cái nhà cung cấp dịch vụ như là Telstra, như là Optus, như là Vodafone. Chúng ta kiểm tra lại xem cái máy của chúng ta có thích nghi hay là thích ứng hay là tương thích với các cái mạng mới hay không. Thì cô cũng nói luôn là chính phủ cũng đã làm việc với các công ty này rồi. Thì có một số công ty như là Telstra, họ cũng đã giúp khách hàng là được đổi máy miễn phí. Thì cái điều này chúng ta cũng nên liên hệ, bởi vì nó liên quan đến vấn đề mà cái điện thoại chúng ta sắp tới có còn sử dụng được cái mạng cũ hay không, hay là mạng mới, hay là điện thoại mới của chúng ta nó có thích ứng được hay không. Thì cái vấn đề này cũng rất là quan trọng đến cái sự an toàn của mọi người. Thì Khang cũng kêu gọi mọi người đến liên hệ các cái nhà cung cấp dịch vụ để có được thông tin chi tiết hơn. Khang cũng xin đính chính lại là trong cái phần đầu, trong cái phần trao đổi của Khang với cô đó, thì Khang có cung cấp cho quý vị khán thính giả của Viet TV Australia cái trang web của chính phủ tên là esafety.gov.au. Nãy Khang có nói là esafetycommissioner.gov.au thì cái thông tin nó không đúng. Cái thông tin đúng đó là esafety.gov.au. Còn cái cơ quan mà quản lý cái trang web này đó thì tên là eSafety Commissioner. Thì ở đây chúng ta xin quý vị đừng nhầm lẫn, như là Khang đã nhầm lẫn rồi. Cái tên trang web thì nó gọn hơn, nó chỉ là esafety.gov.au thôi. Còn cái cơ quan quản lý đó là eSafety Commissioner. Thank you for our conversation today. Thank you. And thank you for your time sharing with me personally and with the Viet TV Australia audience in general. It's a pleasure to connect with all of your viewers. Thank you. Well, you have a good day. You too. Bye.